dữ màu lớn nhỏ thì còn như là cá hồi. Như vậy cũng là 89.000 luôn hả chị? Dạ, như vậy là 89.000. Này mình đã ra ngoài rồi đó mọi người. Mọi người hãy xem một cái góc này á, nó sẽ rộng và nó bao quát hết cái quán luôn. Rồi thấy không gian rất rộng rãi thoải mái luôn nè. Mình thấy cách ra cũng hơn 1 mét á. Anh chị các bạn thân mến, lâu rồi chắc cũng hơn 1 năm rồi thì kênh VNT chưa chia sẻ cho mọi người về lẩu cá ở Sài Gòn, và đặc biệt là lẩu cá dưới 100.000 mọi người, rất là rẻ luôn. Hơn 1 năm trước thì mình có quay về lẩu cá 69.000. Chắc bên kia chắc cũng lên rồi, do giá cũng lên rồi đó. Thì hôm nay thì mình có mặt quận 6 rồi, cũng quay chia sẻ cho mọi người về lẩu cá. Đây, lẩu cá. Cái này là cái tên thôi, lẩu cá 69 nhưng mà giá đó là 89.000. 89.000 với một cái lẩu và 2 người ăn mình thấy giá cũng là bình dân rồi. Toàn cảnh không gian bây giờ là khoảng chưa được 6 giờ mọi người ơi. Mình thấy không gian quán rất rộng rãi và thoải mái luôn. Giữ xe thì người giữ xe ngoài bên kia có chú bảo vệ giữ xe. Mình đi sớm á, để mình vào mình nhờ chị chủ chia sẻ cho nó kỹ hơn. Chứ hôm qua mình tới thì khoảng 6 giờ mấy quán đông hết bàn luôn mọi người. Hiện tại là mình đã vào được bên trong khu bếp mọi người. Mình thấy khu bếp được bao bọc bởi tấm kính đó, rất là vệ sinh luôn. Ở đây thì có 2 cái nồi lẩu rất là lớn nè. Đó, mình sẽ nhờ chị chia sẻ một vài loại cá, giá cả ở đây cho người tham khảo nha. Chào chị chủ quán nha. Nhờ chị chia sẻ một vài loại cá với giá ở đây với. Ở đây là mình bán chủ yếu là mấy cái loại cá này hả chị ha? Đúng rồi. Dạ. Anh em là nó lẩu cá hú, Cá hú, cá diễu màu, cá hồi là đồng giá 89.000. 89.000 là từng loại hay là 3 loại luôn hả chị? Từng loại ạ. Từng loại. Dạ. Còn cái này là lẩu cá đối. Cá đối này bên em có giá là 119.000. Em thấy là mình có ốp đá cho nó tươi ha. Dạ đúng rồi. Cá bên em đem về là sơ chế sạch và bảo quản bằng nước đá. Rồi cái nghêu này là lẩu gì hả chị? Như bên em phục vụ cho lẩu hải sản, lẩu thập cẩm ạ. Vậy là mình có lẩu cá và lẩu hải sản nữa. Đúng rồi, bên em lẩu có thập cẩm, lẩu cá, lẩu thập cẩm, lẩu hải sản nữa anh. Còn lẩu bên em là kèm rau bún. Rau bên em đi kèm lẩu là có rau muống, bạc hà, kèo nèo và cải thảo ạ. là mình miễn phí theo lẩu luôn. Miễn phí theo luôn chứ không phải bán riêng. Rồi bây giờ mình sẽ nhờ chị làm vài cái lẩu cá cho người xem thử tham khảo trước khi mình quyết định mình tới mình thưởng thức nha. Sẽ cho là rau thơm vào. Rau thơm ha. Sau cái thì tùy vào độ cay của khách hàng yêu cầu mình sẽ bỏ ít hoặc là nhiều. Khi mà khách kêu cá thì mình cái này là cá hú. Cá hú. Cá hú bên em sẽ có 3 cứa. 3 cứa. Wow, cứa cũng to rồi. Bên em là cá hú, một phần cá hú thì 89.000 là nó đã gồm mà rau và rau, bún, nước chấm đi đầy đủ hết rồi. Rồi. Giờ mình chập. Wow, mọi người thấy nồi quá trời luôn. Dạ. Giờ mình sẽ nhờ chị làm giờ tới cái điêu hồng hả chị? Quán của chị là bán từ mấy giờ tới mấy giờ hả chị? Quán bên em bán là từ 10 giờ sáng đến 10 giờ tối ạ. Dạ, 10 giờ sáng là có rồi. Có rồi ạ. Bên em có điêu hồng có một phần đầu, 2 cứa rồi và một cái đường. Wow, cá điêu hồng nhiều hơn cái này ha. Cá điêu hồng thì nó nhẹ hơn là nó sẽ nhiều hơn. Một phần như này thì cũng giá 89.000. 89.000 rồi. Giờ mình qua một cái lẩu cá bên kia nữa. Quán của chị là khoảng mấy giờ là mình đông khách không? Thì bên em là tầm khoảng 10 giờ ha. 10 giờ thì không nhận khách nữa. 10 giờ là không nhận khách nữa ha? Dạ. Cái này là cá hồi. Cá hồi. Cá hồi thì một phần cá hồi thì em cho tầm khoảng 6 đến 8 một cá hồi thì lớn nhỏ. Cá hồi này mình ăn ngọt xương lắm. Dạ. Cá hồi thì ăn cá hồi bên em mình khi mình order đó người ta biết làm nên là đầu cá hồi nó rất là tươi. Hiện tại em thấy lẩu cá Sài Gòn á nhiều mà không biết là quán mình là có ở đâu nữa không hay là chỉ ở đây thôi? Quán em có 2 chi nhánh ở 172 đường chợ lớn và 206, 208 đường Âu Cơ, phường 9 Tân Bình. Ở Âu Cơ nữa ha. Dạ, có 2 chi nhánh. Rồi. Bây giờ nếu mà em muốn ăn 3 cái loại cá mà 89.000 được không? Dạ được. Được, vậy nhờ chị làm một cái tham khảo ha. Đó. Mình cũng bỏ lên. Dạ.
Tại vì người ta thích ăn trộn 3 loại á. Dạ. Nếu mà mình làm ba loại thì bên em có một số cá hố như này. Thì người cá dĩ mật lớn thì còn như này cá hồi. Như vậy cũng là 89.000 luôn hả chị? Dạ, như vậy là 89.000. Wow. Còn cái cá này là 100. Cá đuối này là 119.000 ạ. Cá đuối 119.000 luôn. Thường khách tới ăn là mình mới lấy đúng không? Dạ đúng rồi. Tại bữa nay mình nhờ chị làm để cho mọi người tham khảo nè. Cá đuối. Cái đuối này bên em á là nhập cái đuối từ Phan Rang về á, cho nên là về độ tươi của nó thì rất là tươi. Em thấy cá này cũng tươi lắm luôn. Dạ. Vậy là xong ha. Mình còn một cái lẩu hải sản nữa đúng không? Dạ đúng rồi. Thì chắc nhờ chị làm một cái lẩu hải sản nữa mọi người ơi. Anh nấu hải sản để ngoài dĩa. Dạ. Vậy lẩu hải sản là mình để riêng ở ngoài dĩa hả chị? Rồi vậy nhờ chị làm một cái lẩu hải sản. Dạ. Là 119.000 ha. Đúng rồi, lẩu hải sản bên em là giá 119.000 cho có một số cá hú, tôm. Tôm 1 con. 3 con luôn. Có mực. Là 119. Có nhiều nữa mọi người ơi. Dạ. Khoảng mấy giờ là quán mình đông khách hả chị? Bên em đông khách cũng là tầm khoảng 6 giờ 30 đến 9 giờ 30 ạ. Dạ. Cái này là một phần lẩu hải sản của bên em. Lẩu hải sản 119.000. Dạ. Hải sản này để đi hải sản thì nó hơi mau chín hơn. Khi nước sôi rồi mình mới cho hải sản vào. Còn bên em có lá thập cẩm nữa. Lá thập cẩm thì cũng như này luôn, nhưng mình có thêm bò vào. Thêm bò. Dạ. Thì bao nhiêu ha? Lá thập cẩm là 129.000. 129. Nếu mà cái lẩu cá này nè, mấy em ăn không đủ, mình muốn thêm một dĩa cá nữa thì nó khoảng bao nhiêu hả chị? Một phần lẩu như này á, mình muốn thêm cá thì cũng tương đương cá như này luôn, nhưng mà giá là 69.000 cho một phần cá thêm. Rồi. Một phần rau bên em đi kèm với lẩu á, mình sẽ bao gồm là rau muống, kèo nèo. Em muốn bạc hà kèo nèo. Ủa nếu mà em ăn hết rau hết nước thì sao hả chị? Mình thêm thì có phụ thu không? Phần rau thêm bên em nó có giá là 15.000. Còn nước lẩu thêm thì khách cứ gọi thì bên em free nước lẩu ạ. Nước lẩu là miễn phí, còn rau là 15.000 ha. Dạ. Rồi cảm ơn chị. Em thấy cái nồi cái nồi nước lẩu bên đây đang rất là sôi nè. Dạ. Không biết là tại vì em thấy có một cái nồi dưới đây á, là mình múc nước lẩu trực tiếp hay là mình nút qua cái nồi nữa? Nước lẩu này là bên em nấu, nhưng mà vì nó sẽ hơi nhiều cho nên là mình sẽ khó mà trộn đều được, nên em sẽ quậy trộn đều đổ ra nồi nhỏ này, rồi sau từ đó múc từ nồi nhỏ này ra lẩu cho đảm bảo là nó sẽ đều, nó không có bị gia vị không đều á. Mình thấy sáng giờ mình bán được nồi rồi hả chị? Dạ đúng rồi, từ sáng giờ là bên em bán một nồi rồi, bây giờ chuẩn bị cái nồi thứ hai. Dạ. Nồi này thì chuẩn bị bán bây giờ. Dạ, nên mình nấu bằng điện hết luôn ha. Dạ. Khi bán á, mình xả nước lẩu dưới đây. Dạ. Mình múc bằng cái ca này ha. Bên này là cái chảo sa tế hả cô ha? Dạ. Cái sa tế đã ghê mọi người. Cái này là bên em tự nấu. Nhìn màu đẹp ghê ha. Rồi cảm ơn chị. Mình thấy quán đây kỹ lắm mọi người, vô khu bếp thì bỏ dép ra hết luôn. Wow, đó mọi người thấy khách bây giờ vô này nè.
Cái này em ăn thêm một cái dĩa này là khoảng bao nhiêu? Hay hải sản này? Hải sản thêm là giá là 90.000. 90.000. Dạ rồi, cảm ơn chị ha. Ở đây thì mình thấy có một cái tủ rau phía trong này. Mình rất là kỹ luôn, mình sẽ ra ngoài nha. Này mình đã ra ngoài rồi đó mọi người thấy phía trong á, rất là kỹ phía trong luôn. Vào trong thì phải bỏ dép ra. Đó, cá để vậy. Mình nhờ chị để lên đây á, để quay cho nó đẹp. Một xíu thì chị để cái rau qua cái tủ bên kia. Bún là ở đây. Ủa chị, một phần lẩu là mình được dĩa bún vậy hả chị? Dạ. Bún là được vậy. Rồi thấy không gian rất rộng rãi thoải mái luôn nè. Càng mình thấy cách ra cũng hơn 1 mét á. Ăn lẩu mà ngồi như thế này đó, nó rất là thoải mái nha. Đó, như thế này. Mọi người thấy quán đông á, nhưng mà xe không có phía trước, là ở bên này có một chú bảo vệ giữ xe. Cũng yên tâm nha. Thì phía trong rồi mình thấy ở ngoài thì người ta ngồi nhiều hơn. Phía trong cũng rộng rãi lắm luôn. Mọi người hãy xem một cái góc này á, nó sẽ rộng và nó bao quát hết cái quán luôn. Rồi thì mình thấy thì đúng giãn cách luôn mọi người. Một bàn ngồi cách xa ra cũng hơn 1 mét á. Thì quán đông á, thì mọi người thấy cái không gian của cái trần quán rất là rộng á, nên rất là thoải mái luôn. Nếu ở ngoài còn thì mình thấy mọi người ưu tiên ngồi ở ngoài hơn. Có một dĩa rau và bún nè mọi người, kèm theo lẩu. Cái con đường chợ lớn này rộng lắm mọi người. Anh chị các bạn, mình đi ô tô chắc đâu được. Rất là rộng. Ngồi phía trước cho nó thoáng mát. Đây là cái lẩu của mình. Ở đây á, người ta sử dụng bếp bằng cồn. Bếp này mình sử dụng cồn luôn hả chị? Như vậy là một cái lẩu ha. Dạ. Còn cái dĩa này nãy thêm của em là 90. Dạ. Rồi. Cái lẩu của mình là lẩu cá thập cẩm mọi người ơi, 89.000 là có 4 loại cá luôn. Kem canh cồn. Rồi. Một cái lẩu đó được một cái cục cồn. Rồi cảm ơn chị ha. Giờ để nó sôi lên nữa đó được. Dạ. Mình đợi cho nó sôi rồi đó, sắp sôi rồi đó. Đèn lẩu cá 89.000. Này chắc mình phải kêu bún thêm. Đây, ở đây có một cái cây điều chỉnh nè. Khi mình nó sôi quá thì mình kéo lại để giảm bớt lửa. Đó. Mà một dĩa bún, mình nghĩ chắc phải kêu thêm một dĩa nữa. Rồi thấy khăn giấy, khăn lạnh ở đây thì 2.000 một cái, có địa chỉ luôn nữa. Bún chén. Trong quá trình chờ đợi thì mình sẽ quay cái menu cho người xem. Mình tới mình thích ăn món nào thì mình nhận. Tại 89, lẩu thập cẩm 119. Wow, có lẩu mực, lẩu bạch tuộc, lẩu cá đuối. Ở đây mình thấy có các món nướng nữa.
Mé bên đây thì mình thấy có nhiều món quá, có món nước nữa. Được rồi, mình sẽ đợi nó sôi được ha. Đây, ồ, đó, đây là cái món cái lẩu cá thập cẩm của mình đó. 89.000. Rồi chắc mình cho thêm dĩa này vô luôn đi. 89 mà mình thấy cá quá trời luôn. Mỗi người ăn 2 khứa thôi chắc với 2 dĩa bún là đủ no. 89.000. Thì mình cho cái lẩu hải sản của mình vô. Ồ, bốc khói đã cái chưa mọi người ơi. Trời lạnh lạnh ăn cái này luôn. Đó. Mình sẽ cho rau vào đi. Mình cho vừa thôi, ăn tới đâu mình cho tới đó. Rất nhiều loại rau luôn nha, rau muống, rau cải, rau kèo nè. Đó. Rau thì nó nhanh chín hơn. Đó. Chọn dưới là xong. Hết nước, mọi người ăn hết nước thì kêu thêm miễn phí nha. Giờ mình sẽ thử nước lẩu. Khi mà sôi quá thì mình sẽ giảm xuống một xíu. Ở Sài Gòn mà lẩu dưới 100.000 hai người mọi người. Mình thấy cái mô hình này ra rất là nhiều nha. Rất hay á, để bán được số lượng nhiều á. Mà mình là người đi ăn mà mình cũng hưởng lợi, giá rẻ nữa. Đó. Ok. Cái màu nước rất là đẹp luôn, cái màu như màu nước lẩu Thái vậy. Rau thơm. Để mình thử cái nước coi. Xong mình lấy cá ra. Thơm xả cái luôn á. Rồi, chua cay nóng mọi người ơi. Nước lẩu rất là đậm đà nha. Không phải là nhạt nhẽo đâu. Được á. Chua cay nóng. Giờ mình sẽ làm một cái nước chấm. Ở đây tự mình làm luôn nè. Phải cho nước mắm vô. Đó. Có chiếc mô tô chạy nãy giờ mọi người. Rồi giờ mình sẽ cho cá vô nè. Cá là mình sẽ cho thẳng vô đó. Sôi quá mọi người, mình giảm lửa là nhỏ xíu. Đó. Nóng quá ăn nó mất vị luôn á. Cho cá vô nè. Đó. Cá hú, cá điều hồng. Wow, một khứa luôn á. Mình hấp dẫn cho. Nghêu á, trong đây có nghêu là mình kêu thêm một dĩa hải sản nha. Đó, vừa luôn. Mình lấy bún nha. Mà để mình ăn coi ăn hết không thì mình kêu thêm bún. Tại vì cá với hải sản mình cũng nhiều. Rồi vô. Rau chắc mình kêu thêm rồi. Yeah. Bún chắc được nếu mà phân ra được 3 chén, 3 chén bún rồi. Hôm nay mọi người phải đi 2 người nha. Chứ một người mình thấy là nhiều lắm á. Phải đi 2 người. Cái này trời lạnh lạnh đi ăn ngon. Bột khói lên.
Rồi, quá hấp dẫn luôn. Chưa ăn mà mình thấy đổ mồ hôi rồi, khỏe người rồi đó. Rau tươi rồi. Chua cay nóng rồi, nó sặc luôn á. Cá này, cá hú. Có 4 loại cá thì ai thích ăn loại nào thì mình kêu loại đó thôi. Còn mình thì ăn được 4 loại nên mình kêu 4 loại luôn. Cá tươi ngọt thật ghê, cay quá, cay nóng. Cá trắng tươi vậy. Cay. Rồi, quá đã luôn. Thôi, giờ hai anh em sẽ ăn hết. Ăn xong thì sẽ quay kết thúc cho mọi người xem. Giờ hai anh em sẽ ăn hết luôn mọi người. Chắc mình kêu thêm nước. Cá đây tươi. Cá hỏi luôn. Dạ. Nước lẩu là miễn phí nha. Cái gì bún nó thêm bao nhiêu hả chị? Dạ, bún thêm 10.000 ạ. Dạ rồi, cảm ơn. Cảm ơn chị nha. Mình chưa thêm mọi người ạ. Vậy bún thêm 10.000. Nước lẩu thì miễn phí. Giờ mình sẽ mở lên cho nó trái nè. Đó. Cái nước nước ổi 15.000, nước dâu 15.000. Okay. Vừa hai người ăn mạnh là no mấy người ơi, mọi người ơi. Cái lẩu á. Hồi nãy không thêm nước hay đủ rồi, tại thêm nước lên nó dư rồi. Đó. Lẩu cá mà cái vị là cái vị mình nghĩ là vị Thái á, chua cay nóng, nên chị các bạn mình thích cái vị này thì mình ghé qua trải nghiệm thử. Đoạn đường rất là rộng rãi luôn, mọi người đi ô tô thì đậu thoải mái luôn, xe máy thì mình thấy là dự miễn phí nha. Rồi, anh chị các bạn nào đã từng ăn ở đây thì mình để lại phần lượng bên dưới. Mọi thông tin cần thiết thì mình để ở phần lượng đầu, phần miêu tả video nè. Ngoài ra thì ở quận 6 mình có tổng hợp nhiều món ngon nữa. Còn bây giờ xin mấy bạn họp lại món lẩu dưới 100.000 rất là đáng thử mọi người. Bye bye. Cái này là món nướng gì vậy chị? Cái này là gỏi bay bò nướng sốt phô mai trứng muối nha anh. Dạ. Cái này là giá là bao nhiêu? Cái này giá 99.000. 99.000. Bò nướng hả chị? Dạ. Bò nướng phun. Bay bò. Sốt trứng muối này mình bỏ trên bếp cho nó nóng luôn nha anh. Để cho nó khi mà nó sôi lên thì mình chấm bò vô sốt trứng muối. Rồi, cảm ơn chị. Vừa tính kết thúc đi về cái chị chủ quán mời mình món bò nướng nữa. Mày chắc cho lên đi. Bò nướng 99.000 các mọi người. Vừa có lẩu và vừa có món nướng nữa.
Đây mình ăn lượng món bò này nữa mọi người ơi, coi sao. Tại ăn cái lẩu kia cũng no rồi đó. Mình bò này thì 3 miếng cũng được. Mình thấy 3 miếng con to rồi. Wow, thơm rồi nữa. Cái trứng muối thì để trực tiếp trên cái lò. Đây, em nướng bắp luôn. Kêu xèo xèo luôn. Đó, được rồi đó. Cũng nhanh ghê á mọi người. Thơm bức cả. Wow. Có trang bị cái kéo á, để mình cắt ra mình chấm với trứng muối ăn cho dễ. Cái đó chắc ăn được rồi đó mọi người, trứng rồi đó. Ok, mình thử một miếng này ha. Nhìn hấp dẫn quá. Cái miếng này chưa chín nè, miếng này còn đỏ. Miếng này còn đỏ. Thơm quá mọi người ơi, ăn thử miếng mọi người ơi. Ăn lẩu no rồi mà nghe cái mùi nướng này cực kỳ thơm luôn. Bốc có. Chấm với trứng muối nóng luôn. Thì một cái dĩa 5 kg nữa chứ. Một khói lên. Thơm. Trứng muối bùi ghê á. Wow, trứng muối bùi ghê mọi người ơi. Đảo đảo mọi người ơi, không bị chét. Chưa đưa về đây. Chấm. Wow, trứng muối này sâu sắc. Rất có đáng thử không? Mình ăn no rồi mình thấy cái món này cực kỳ xuất sắc luôn. Nó ngon là để nhờ cái chung này mọi người. Chung trứng muối mà lúc nào cũng để trên bếp á, nóng sôi. Bùi, trời ơi quá xuất sắc luôn mọi người ơi. Mình mà lần sau mình có đi ăn mình sẽ kêu món này.